Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với video của mình. Trong bài học hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vẽ lông mày trên người thật nha. Đầu tiên thì các bạn cần chuẩn bị cho mình một cái đoạn chỉ ngắn như này. Các bạn nhớ tô chì vào cái đoạn chỉ của mình và chỉ tô đoạn ngắn khoảng 10 cm thôi. Và sau đó thì các bạn quấn chặt hai cái đầu dây chỉ vào hai cái đầu ngón trỏ của mình nha. Đầu tiên thì mình sẽ xác định cái đường trung trực của mặt. Đó là cái đường thẳng mà đi qua giữa tim môi này, giữa mũi và giữa trán, chia đôi gương mặt của khách hàng ra. Các bạn sẽ để tay này, ngón trỏ ở bên phải thì sẽ để ngay dưới mũi này, và ngón trỏ ở bên trái thì mình sẽ để ở phía trên đầu của khách hàng. Tay của chúng ta luôn có điểm tì và ngón cái thì luôn ấn vào dây chỉ nha. Bởi vì cái sống mũi của khách hàng sẽ hơi võng, cho nên là các bạn nhất thiết là phải sử dụng ngón cái để ấn vào dây chỉ thì chúng ta mới có thể xác định được cái đường thẳng đi qua giữa mũi và chia đôi gương mặt ra được. Bây giờ chúng mình sẽ xác định tiếp đường thẳng đi qua hai cái đầu lông mày của khách hàng. Thì từ đường trung trực các bạn lấy đối xứng sang hai bên một đoạn là 1 cho đến 1,2 cm. Chứ chúng ta không lấy theo cái phần hõm cánh mũi của khách hàng, bởi vì có nhiều người thì cái cánh mũi của họ sẽ bị lệch đấy. Các bạn ở bước này các bạn có thể dùng thước hoặc các bạn áng chừng bằng mắt. Nhớ là tay của chúng ta luôn có điểm tì và hai cái đầu ngón cái thì luôn ấn vào trong dây chỉ nha. Bởi vì cái phần hốc mắt này cũng là cái vị trí mà xương nó bị hõm vào, cho nên nhất thiết các bạn phải sử dụng ngón cái để ấn cái dây chỉ vào cái vị trí hõm đấy. Chúng ta mới biết được cái đường chỉ và nó mới ăn màu lên trên cái vùng da mà chúng ta cần xác định nha. Bây giờ chúng mình sẽ xác định cái vị trí của điểm đầu lông mày ở đường khung dưới. Các bạn dùng ngón cái vuốt theo cái xương chân mày của khách hàng. Điểm đầu lông mày của đường khung dưới thì phải nằm trên cái vùng xương chân mày, chứ không nằm ở dưới cái vùng hốc mắt nha. Các cái bạn trẻ thì cái vùng bầu mắt của họ này còn bầu và không bị hõm. Chứ còn những cái khách hàng lớn tuổi thì thường là hốc mắt của họ sẽ bị sâu và lõm vào phía trong. Nếu như các bạn làm cái đầu lông mày mà quá thấp thì nó sẽ rơi vào cái phần hốc mắt, và cái đường chì mà mình vẽ nó sẽ không thẳng được nữa mà sẽ bị gãy khúc. Bây giờ thì mình sẽ xác định tiếp cái đường thẳng đi qua hai cái đầu khung trên của lông mày bằng cách xác định một cái đường thẳng song song với cái đường thẳng đi qua hai đầu lông mày khung dưới. Và độ rộng của đầu lông mày này thì mình để là khoảng 0,8 cm. Các bạn có thể dùng thước hoặc là mình áng chừng bằng mắt. Đối với khách hàng lớn tuổi hơn thì các bạn sẽ để cái độ rộng ở đầu lông mày này nó nhỏ hơn một chút nha. Bây giờ thì mình sẽ xác định tiếp một cái đường thẳng đi qua đỉnh lông mày nha. Các bạn phải áng chừng trước ở trong đầu là mình sẽ vẽ một cái dáng lông mày cong hay ngang để chúng ta sẽ nâng cao cái đường thẳng đi qua đỉnh, hay là chúng ta sẽ hạ thấp xuống. Ở đây thì mình sẽ vẽ một cái dáng nó hơi ngang cong một chút, cho nên là mình sẽ nâng cao cái phần đỉnh lông mày lên nha. Các bạn nhớ này, hai tay của mình giữ vào hai bên thái dương của khách hàng và hai cái ngón cái ấn vào hai đầu dây chỉ thì chúng ta sẽ ấn được cái đường thẳng chính xác nhất. Bây giờ thì mình sẽ xác định tiếp cái điểm đuôi của lông mày bằng cách này: đặt một đầu dây chỉ ở vị trí tim môi, đi qua cánh mũi và đuôi mắt của khách hàng. Hai tay nhớ là phải giữ vào đầu của khách hàng và giữ vào mặt của khách hàng để chúng ta có thể cố định được cái dây chỉ, chứ chúng mình không để tay ở trong không trung như này, mà các bạn nhất thiết là phải có điểm tì, giữ tay vào đầu và mặt của khách. Sau đó chúng ta sẽ xác định được cái đường thẳng. Tiếp theo thì mình sẽ xác định đường thẳng đi qua đỉnh lông mày nha. Nó cũng sẽ đi qua nhân trung này, hõm cái cánh mũi và giữa con ngươi khi khách hàng mở mắt nhìn thẳng. Các bạn nhớ vẽ lông mày khi khách hàng mở mắt nhìn thẳng nha. Bởi vì có nhiều người khi mà họ nhắm mắt với khi mở mắt thì lông mày nó sẽ rất là lệch. Vì vậy chúng ta sẽ chỉ vẽ theo được một cái trạng thái của gương mặt thôi. Sau khi mà đã xác định được các điểm đầu, đỉnh và đuôi rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành nối lại này. Mình sẽ nối điểm đầu của đường khung trên với điểm đỉnh trước nha. Kéo dài cái đường nối này để cho nó cắt cái đường trung trực ở giữa mặt. Hai tay nhớ giữ vào hai bên thái dương của khách hàng để chúng ta cố định cái đường chỉ đó. Bây giờ thì mình sẽ xác định tiếp cái đường thẳng từ đỉnh về đuôi lông mày. Ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy cái phần vành tai của khách hàng này. Chúng ta sẽ đưa cái phần đuôi lông mày về đến cái khoảng giữa cái vành tai cho đến cái phần lỗ tai trong của khách hàng. Đó, chứ các bạn không đưa xuống quá sâu. Các bạn không đưa xuống quá sâu dưới cái phần
lỗ tai rồi là dưới cái phần dái tai của khách nhá. Bởi vì như thế thì cái lông mày của chúng ta sẽ rất là cụp. Đối với các bạn trẻ thì các bạn nên đưa cái đuôi lông mày đi ngang hơn. Còn đối với những người lớn tuổi hơn thì các bạn sẽ có thể làm cái lông mày cụp hơn một chút. Tuy nhiên thì không nên làm quá cụp xuống dưới cái lỗ tai của khách nha. Chúng ta sẽ kéo cái đường thẳng từ đỉnh về đuôi này, kéo dài để nó cắt cái đường trung trực ở đúng một điểm. Sau đó thì chúng ta sẽ lấy đối xứng sang bên còn lại. Thì bây giờ việc tiếp theo là các bạn sẽ copy cái lông mày này sang cái phía bên kia. Chúng ta sẽ sử dụng thước này, ở đây thì mình có cái thước điện tử hoặc là các bạn có thể sử dụng thước mỏ vịt nha. Chúng ta sẽ đặt này một cái mỏ thước này trùng với cái đường thẳng đi qua cái điểm đầu của lông mày, và một mỏ thước còn lại sẽ trùng với đường thẳng đi qua đỉnh lông mày. Sau đó các bạn đặt vị trí thước đối xứng sang bên còn lại và chúng ta miết nhẹ lên vùng da của khách là sẽ xác định được cái đường thẳng đi qua đỉnh lông mày. Tiếp theo chúng ta sẽ đặt một bên mỏ thước trùng với cái đường thẳng đi qua điểm đầu lông mày, đường khung dưới, và một bên mỏ thước trùng với đường thẳng đi qua đuôi, và chúng ta đặt sang bên còn lại để chúng ta copy sang nha. Miết thước lên để có thể xác định được cái đường thẳng đi qua đuôi. Bây giờ thì việc tiếp theo của chúng ta là chúng ta sẽ nối lại này. Hai tay giữ hai bên thái dương của khách hàng, hai ngón cái ấn vào dây chỉ và đặt dây chỉ rất là chính xác và đúng cái vị trí cắt nha. Các bạn không được nghiêng dây chỉ, cũng như là không được, ví dụ các bạn đứng cao hơn cái vị trí ngồi của khách hay là đứng thấp hơn vị trí ngồi của khách đều sẽ rất là khó để vẽ. Chúng ta phải để khách ngồi ngang tầm mắt của mình và mình đặt dây chỉ theo cái phương vuông góc thì sẽ được cái đường thẳng nét mảnh. Sau khi mà chúng ta vẽ được cái đường khung trên bằng cái đường chỉ rồi, việc tiếp theo là chúng mình sẽ bo lại một chút ở phần đỉnh. Các bạn nhớ nha, chúng ta chỉ bo lại cho tròn đỉnh một chút chứ không tô lại toàn bộ cái đường chỉ mà chúng ta vừa căng. Việc này thì sẽ làm cho thứ nhất là cái dáng lông mày mềm mại hơn vì chúng ta bo tròn phần đỉnh. Thứ hai là cái đường vẽ của chúng ta sẽ rất là nét mảnh và sẽ rất dễ cho các bạn trong việc đi khung lông mày, hoặc là các bạn vẽ lông mày để làm điêu khắc hay headshot thì các bạn sẽ chỉ cần đường khung càng nét mảnh thì càng đẹp. Đó, bây giờ mình sẽ xác định cái điểm eo của lông mày, tức là thẳng đỉnh lông mày xuống để xác định cái độ rộng ở phần eo này. Mình sẽ để là 0,7cm chẳng hạn nha. Các bạn nhớ là cái phần eo của lông mày thì luôn nhỏ hơn hoặc bằng cái độ rộng ở cái phần đầu lông mày. Bây giờ mình sẽ nối từ eo lông mày về đuôi lông mày trước. Các bạn nhớ căng da để cái vùng da đó thành một mặt phẳng, và chúng ta sẽ cầm chì này, chì đá phải vót thật nhọn và cũng để chì vuông góc với bề mặt da. Ngón út của chúng ta cũng làm điểm tì. Đây các bạn nhìn cái thao tác của mình này. Bây giờ mình sẽ vẽ từ giữa lông mày về đầu lông mày. Các bạn cứ nhích từng đoạn ngắn. Lúc đầu chúng ta sẽ vẽ mờ, vẽ nhẹ tay thôi. Sau khi mà chúng ta vẽ được hết một cái đường mờ như vậy và chúng ta thấy nó chính xác rồi thì chúng ta sẽ tô lại cho đậm hơn. Hoặc là nếu như mà chưa chính xác thì các bạn còn có thể dễ dàng lau đi và điều chỉnh lại được, chứ đừng cố vẽ đậm nét ngay từ lần đầu. Các bạn chịu khó luyện tập thì các bạn sẽ vẽ được cái đường nét rất là mảnh, rất là mềm mại ở ngay cái lượt đầu tiên thôi. Sau khi mà vẽ xong lông mày này rồi thì mình sẽ quay sang vẽ bên lông mày còn lại này. Tương tự các bạn cũng sẽ dùng thước để xác định cái độ rộng ở phần eo lông mày này là 0,7 để bằng với cả bên kia. Và chúng ta lại tiếp tục vẽ từ vùng eo của lông mày về đến vùng đuôi lông mày trước nha. Bây giờ mình sẽ bo chút ở cái phần đỉnh lông mày để cho cái phần đỉnh nó tròn đỉnh. Rồi bây giờ mình sẽ vẽ ở cái đường khung dưới này. Các bạn nhớ căng da ra. Đối với cái khách hàng trẻ thì việc căng da để vẽ rất là đơn giản, nhưng mà đối với những cái khách hàng lớn tuổi, da của họ rất là nhăn trùng, cho nên là chúng ta bắt buộc là phải căng da ra thành một mặt phẳng nha. Xoay cái đầu của khách làm sao cho các bạn thuận tay và để vẽ nhất có thể. Đừng có cố vẽ quá đậm nét ngay ở cái nét vẽ đầu tiên. Cứ vẽ nhẹ trước, bo trước từng cái nét mờ, sau đó thì chúng ta mới tô lại sau. Các bạn luyện vẽ nhiều, 1 tuần liên tục cho mình nha. 1 tuần liên tục các bạn tuyển mẫu vẽ, mỗi ngày các bạn vẽ 2 mẫu, và mỗi buổi các bạn vẽ tối thiểu là 1 cho đến 2 giờ. Thì mình tin chắc chắn là sau 1 tuần các bạn sẽ tiến bộ rất là nhiều. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng cái tăm tém để tém gọn lại cái đường chì mà mình vừa vẽ nha. Các bạn sẽ căng da ra này,
tém một chút ở cái phần đỉnh ở đây, cho cái phần đỉnh của mình nó tròn đỉnh hơn này. Sau đó thì các bạn có thể tém cái đường khung dưới, tém làm sao cho thật sắc nét, cái đường chì thật nét, thật mảnh, tém cả cái viền ngoài lẫn cái viền trong của cái đường vẽ của mình, thì các bạn sẽ được một cái đường khung siêu mảnh, siêu nét luôn. Và việc đi kim để đi khung lông mày thì sẽ rất là dễ dàng với các bạn. Các bạn không phải lo lắng việc là chúng ta làm hai bên lông mày lệch nhau hay là một bên to một bên nhỏ nữa. Đường khung càng nét càng mảnh thì càng đẹp, nhất là các bạn nào mà làm sợi hair shop hay là điêu khắc đó, thì cái đường khung nét mảnh là cái tiêu chí đầu tiên để chúng ta thực hiện được một cái cặp lông mày đẹp đấy. Sau khi mà mình tém xong một bên này rồi thì mình sẽ tiến hành tém cái bên còn lại. Tém xong thì các bạn có thể lau bớt đi các cái đường vẽ này để nhìn cái khung dáng lông mày nó rõ hơn, hoặc có thể là cho khách hàng soi gương để khách hàng có thể nhìn rõ hơn cái khung dáng lông mày của mình. Bởi vì nhiều khi mình vẽ cái kiểu nhiều đường như này thì khách hàng có thể họ sẽ không hình dung ra được. Đó, thì việc tém này thì rất là dễ dàng. Các bạn sử dụng cái tăm bông nhọn này sẽ rất là dễ để tém, và sử dụng cái chì đá thì chúng ta sẽ vẽ được cái đường nét rất là mảnh. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng kem che khuyết điểm. Tuy nhiên thì mình thấy có nhiều bạn rất là lạm dụng. Các bạn bôi rất nhiều kem che khuyết điểm lên trên cái vùng da của khách. Như vậy thì sẽ rất là khó để có thể làm được một cái đường khung nét mảnh. Hoặc trong trường hợp mà những cái khách hàng mà họ có cái lông mày cũ rất là đậm và chúng ta phải vẽ một cái dáng mới ấy, thì trường hợp đấy thì mình bắt buộc mình phải sử dụng kem che khuyết điểm để mình tém lại cái đường vẽ của mình, làm mờ đi cái vùng da thừa kia ra để khách hàng có thể nhìn rõ cái khung dáng lông mày hơn. Còn đối với những cái bạn mà lông mày mới và còn nguyên bản thì các bạn chỉ nên vẽ khung dáng không như này thôi, thì sẽ rất dễ cho cái việc mà chúng ta sẽ phun hay là điêu khắc hay làm hair shop nha. Như vậy là mình đã vẽ xong lông mày cho bạn khách hàng này rồi. Và bây giờ mình đang lau bớt đi những cái nét vẽ của mình. Các bạn nhớ là đối với cái dây chỉ ấy, các bạn chỉ tô một đoạn ngắn khoảng tầm 10 phân thôi. Đừng có tô đen hết toàn bộ dây chỉ. Bởi vì khi mà tô đen như vậy, thứ nhất chúng ta cầm vào tay nó cũng rất là bẩn, rất là đen. Thứ hai là bôi hết lên trên mặt của khách hàng thì nhìn rất là xấu đó. Cho nên là các bạn nhớ nha, vừa phải sạch sẽ, gọn gàng và khung dáng vừa phải đẹp. Sau khi mà vẽ xong thì các bạn sẽ sử dụng phi áp để kiểm tra cái độ cân chỉnh tuyệt đối của lông mày nha. Chúc các bạn thành công!